Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay Lala Plus sẽ nói về 5 sai lầm tiếp theo trong tổng số 10 sai lầm kinh điển mà rất nhiều công ty gặp phải khi áp dụng tiêu chuẩn ISO 9001. Nào, hãy xem video này để nhận biết và tránh né. What we do here is go back, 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 back. Trong video trước mình đã nhắc tới 5 sai lầm cơ bản rồi. Đó lần lượt là: ban lãnh đạo không cam kết với tiêu chuẩn ISO, coi ISO là việc của một bộ phận mà thôi. Sai lầm thứ hai, không đào tạo ra những nhân viên làm về ISO bài bản, chủ chốt cho công ty. Sai lầm thứ ba, không tạo điều kiện đào tạo về ISO và quy trình cho toàn bộ nhân viên để tiếp cận đến hệ thống quản lý chất lượng mà công ty đang làm theo ISO 9001. Sai lầm thứ tư, đó là tạo ra một hệ thống quản lý chất lượng quá là phức tạp. Và sai lầm thứ 5, xử lý vấn đề bằng hành động khắc phục không đúng cách. Hết nội dung của video ngày hôm nay chưa đấy? Không, mình chỉ mới nhắc lại có 5 sai lầm đầu tiên mà công ty hay mắc phải ở video trước mình đã chia sẻ thôi mà. Định mệnh chết cũng chưa chừa cái tính thích chia sẻ. Nhắc lại mà ông nói sắp hết thời lượng của video rồi đó. Nếu cần thì mọi người có thể vào kho video kênh để xem lại là được rồi. Nào, vụt luôn đi. Vậy thì chúng ta cùng xem 5 sai lầm tiếp theo là gì nhé. Sai lầm thứ 6, không biết khách hàng muốn gì. Chuyện tưởng như đùa, nhiều công ty không biết khách hàng của mình thực sự là muốn gì. Theo số liệu của Cổng Thông tin Đăng ký Quốc gia thì trong năm 2019 có khoảng 138.000 doanh nghiệp đăng ký mới, nhưng có tận 89.000 doanh nghiệp rút khỏi thị trường và giải thể. Có rất nhiều doanh nghiệp trong số đó có lý do giống nhau, đều là không hiểu rõ khách hàng của mình, không hiểu rõ thị trường của mình, thì làm sao mà có thể tồn tại được. Mục tiêu chính và quan trọng nhất của ISO 9001 là cải thiện và tăng sự hài lòng khách hàng. Và nếu tổ chức của bạn không dành thời gian để lắng nghe khách hàng thì tổ chức của bạn không thể đạt được mục tiêu này. Và cũng đừng nói đến việc làm ISO nữa. Tùy vào từng bối cảnh của tổ chức, doanh nghiệp có thể chọn một cuộc khảo sát dài và chi tiết để gửi tới khách hàng của mình, hoặc đơn giản chỉ bằng một cách hỏi một vài câu hỏi chính, nhắn tin hoặc email để công ty có thể nắm được khách hàng của mình đang muốn gì. Sau đó tổ chức sẽ lên kế hoạch cho những thay đổi cần thiết nhằm thực hiện những nhu cầu và mong đợi của khách hàng. Sai lầm thứ 7, lao vào thực hiện các quy trình quá vội vàng và gấp gáp. Để xây dựng một hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001 vững chắc thì cần thời gian và nhiều công việc phải chuẩn bị. Việc thực hiện và vận hành cả một hệ thống trong một thời gian ngắn sẽ phản tác dụng. Các tổ chức cần dành thời gian để thiết lập kế hoạch, thực hiện, kiểm tra và hành động theo chu trình PDCA. Như mình đã nói về việc áp dụng PDCA ở video trước rồi. Việc áp dụng vận hành một quy trình khi mới khởi tạo hãy áp dụng theo PDCA của Deming. Đầu tiên đó là áp dụng theo một quy mô nhỏ phù hợp thôi. Khi quy trình đó phát huy hiệu quả thì chúng ta hãy áp dụng vào cả hệ thống. Khi ta áp dụng vào một quy mô nhỏ thì cũng sẽ tránh được rủi ro hệ thống bị đổ vỡ nếu như quy trình đó không hiệu quả. Có đến 50% công ty xí nghiệp áp dụng sai cách khi xây dựng hệ thống. Họ cóp nhặt hàng núi quy trình, quy định, hướng dẫn công việc từ các công ty khác nhau. Sau đó vội vàng bắt cả công ty tổ chức áp dụng theo. Nếu làm như vậy, tác dụng còn chưa thấy đâu mà chỉ thấy phản tác dụng mà thôi. Mọi người áp dụng một cách máy móc không phù hợp với bối cảnh của tổ chức mình. Nhiều lúc tổ chức lại sinh ra thành kiến và khó chịu với những người làm ISO và làm hệ thống chất lượng. Sai lầm thứ 8, không có một đánh giá viên nội bộ được đào tạo chuyên sâu và có kinh nghiệm. Nhiều trường hợp đánh giá viên nội bộ thiếu đào tạo và kinh nghiệm cần thiết để phân biệt một chi tiết nhỏ so với vấn đề lớn của hệ thống QMS. Việc có được một đánh giá viên như thế trong công ty là một điều cần thiết. Người đánh giá viên khi audit sẽ tập trung vào vấn đề chính, ảnh hưởng đến hệ thống quản lý chất lượng. Người đó sẽ giúp cho tổ chức cải thiện quy trình, đạt được mục tiêu và kết quả mong muốn. Và sẽ vượt qua được mọi cuộc audit từ đánh giá bên thứ hai hay bên thứ ba nào.
Nếu không có một đánh giá viên nội bộ được đào tạo chuyên sâu và có kinh nghiệm thì auditor khi đánh giá nội bộ sẽ sa lầy vào việc bới lông tìm vết, không tìm được đúng vấn đề về hệ thống quản lý chất lượng mà tổ chức đang gặp phải. Sai lầm thứ 9, tin rằng những quy trình hệ thống chất lượng của một tổ chức chất lượng này thì sẽ hiệu quả với tổ chức chất lượng của mình. Mỗi một tổ chức là khác nhau, bối cảnh tổ chức cũng khác nhau, ngay cả văn hóa và tác phong làm việc cũng không giống nhau. Cho nên hệ thống QMS của tổ chức A hiệu lực với tổ chức A nhưng chưa chắc hiệu lực với tổ chức B. Mỗi một tổ chức cần xây dựng hệ thống tài liệu quy trình riêng đối với tổ chức đó. Việc copy, sao chép bề nguyên một hệ thống chất lượng từ một công ty nào đó về công ty của mình là một điều dại dột. Bạn chỉ có thể tham khảo, chọn lọc khi xây dựng hệ thống chất lượng, hệ thống quản lý của mình mà thôi. Đừng để hệ thống của bạn giống như câu thành ngữ đầu voi đuôi chuột. Sai lầm thứ 10, giao cả hệ thống quản lý chất lượng cho một người và một cá nhân làm. Việc thực hiện ISO 9001 cần phải là công việc của cả một tổ chức. Mọi người có thể thấy một hệ thống chất lượng bao gồm rất nhiều quá trình lớn. Các quá trình lớn lại chia ra làm nhiều quá trình nhỏ hơn. Mỗi một quá trình được văn bản hóa thành các quy trình để tạo thành một hệ thống QMS. Nếu mọi người không tham gia, những người chủ quản của các quá trình không thực hiện theo các quy trình của QMS thì nó sẽ không hiệu quả và không hoạt động. Tất cả các thành viên của tổ chức cần phải kết hợp để thực hiện các công việc hoạt động của QMS. Nếu như một người ngoài cuộc thì hệ thống đó đã nảy sinh ra một vấn đề rồi. Huống gì việc giao trách nhiệm thực hiện hệ thống quản lý chất lượng cho một cá nhân thì đó là một điều không thể. Có thể nhiều nơi vẫn nghĩ rằng thực hiện ISO là thuộc về phòng ban ISO, thư ký ISO. Nhưng không phải thế. Họ chỉ là một bộ phận quản lý cả hệ thống thôi. Giám sát, kiểm tra hệ thống, nếu có vấn đề gì, quá trình nào đang không hiệu lực thì họ sẽ hỗ trợ và cùng đưa lại quá trình đó về quỹ đạo như ban đầu với các chủ quản quá trình. Còn mình khẳng định lại lần nữa, trách nhiệm việc thực hiện làm việc cho cả hệ thống chất lượng là thuộc về tất cả mọi người, không một ai bỏ ngoài hệ thống QMS này. Như vậy mình đã nói về 10 sai lầm kinh điển nhất mà các tổ chức, lãnh đạo cao nhất của các tổ chức hay gặp phải rồi. Tyler Plus tin video sẽ giúp mọi người tránh khỏi việc mắc 10 sai lầm này khi xây dựng và vận hành hệ thống quản lý chất lượng theo ISO 9001. Hy vọng thông tin hữu ích cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.